lại với Lisa Channel và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyển sách phòng khám đa khoa này nha. Nhưng trước hết chúng ta sẽ cùng nhau xếp lại quyển sách phòng khám đa khoa này một chút xíu nhé. Và các em hãy in những cái trang này ra trước nè. Chúng ta có thể comment ngay bên dưới video để chị gửi cho các em file để chúng ta có thể in ra nhé. Hoặc đây các em có thể bấm dừng video lại và vẽ ra theo giống hình tương tự như của chị cũng được nè. Và rồi sau đó các em hãy chuẩn bị kéo nè, băng keo trong, băng keo hai mặt và hồ dán để chúng ta bắt đầu làm luôn nha. Đầu tiên chị sẽ cắt những cái ô vuông này ra trước nhé, theo đường viền màu đen nè. Và đối với những ô vuông còn lại tương tự thì chúng ta cũng sẽ cắt giống y như vậy nha. Và đây là tất cả những ô vuông lớn mà chúng ta cần có nè. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục cắt những cái ô vuông nhỏ hơn một chút xíu nhé. Và chúng ta sẽ cắt đôi ra giống như chị đang cắt nè. Và rồi chúng ta sẽ cắt búp bê và những đồ dùng dụng cụ của bác sĩ nha. Đây là tất cả những đồ cần có của chúng ta nè, rất là nhiều đúng không nè? Sau đó thì chúng ta sẽ lựa những cái ô vuông lớn nè. Và rồi chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong để dán lại nhé. Và các em hãy sắp xếp theo thứ tự giống như của chị nha. Rồi chị sẽ sử dụng băng keo trong để dán lại nè. Như vậy là chúng ta đã xong phần trang sách rồi nè. Tiếp theo chị sẽ bắt đầu gắn những đồ dùng này vào bên trong nha. Những đồ dùng dụng cụ của bác sĩ vào ở bên trong từng trang sách nè.
Và chị đã làm xong quyển sách phòng khám đa khoa rồi nè. Bây giờ thì chị sẽ gắn búp bê nào vào bên trong trang sách này nhé. Và các em đã biết cách làm sau khi xem xong video rồi đúng không nè? Bây giờ thì các em hãy làm thử cho mình thêm quyển sách mới nữa nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo với những chủ đề mới lạ hơn nữa nhé. Nếu bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh nhé.